Rồi tiếp theo là cái video hướng dẫn sử dụng phần mềm. Thì sau khi mình cài đặt xong thì update xong, cập nhật file xong thì nó sẽ lên cái giao diện như thế này. Thì ở cái giao diện chính này chúng ta sẽ chọn file này, chọn tên file này. Ví dụ chúng ta bấm một cái tên, một cái đời máy nào đó, ví dụ iPhone. Thì sẽ hiển thị iPhone, ví dụ 6 chẳng hạn, 7 chẳng hạn. Một cái tên bất kỳ, nhưng chú ý là chúng ta sẽ viết liền nhau nha. Ở đây thông thường nó sẽ viết liền tùy cái tên để mình gõ thôi. Rồi, ví dụ như iPhone 7 nè. Khi mình chọn vô cái tên file đó thì nó sẽ hiển thị bên này. Chúng ta sẽ coi nó là file nano hay là file PVF. iPhone 7 nè, đây là file camera nè. Đây là 7 Plus. Đây file nano nó có 2-3 kiểu file lận. Home cắt và home cắt góc và home cắt liền nhau. File skin. Lưng nữa cũng nhiều dạng file. LG hả? Đây là iPhone 7 thôi. Chúng ta chọn bất kỳ một cái file nào mà mình muốn cắt. Rồi, ví dụ mình chọn cái file này đi, thì mình sẽ nhấp vào cái file này hiển thị bên này. Tôi sẽ bấm vào chữ import nè. Rồi nó sẽ lên cái giao diện như thế này. Ok, ở mục này chúng ta sẽ xoay ngang nó lại hoặc là để dọc nè. Ví dụ xoay ngang 90 độ nè. Ok, trở lại vị trí cũ nè. Phần này chúng ta tắt điện được. Ở mục này thu nhỏ là cho nó dễ nhìn thì chúng ta bấm cái dấu trừ ở trên này nè, cộng trừ là to nhỏ màn hình nè. Đó, cho giao diện cho nó dễ nhìn. Rồi chọn vô cái file đó. Muốn xoay lại thì chúng ta bấm xoay vô chữ 90 độ là xoay lại. Ví dụ như vậy, chọn vô file này. Muốn cắt nhiều file cũng copy Ctrl C rồi Ctrl V paste ra rồi xếp cho ngay ngắn. Rồi nó cũng có tương tự như Corel vậy, cũng có unroot, combine đầy đủ. Ở cái bảng giao diện này chúng ta cũng có thể là lấy file từ Corel nha, file bình thường của mình để mình sử dụng. Đó. Rồi xong rồi bây giờ muốn cắt cái file này, chúng ta sẽ chọn vô cái file này, nhấp vô cái file này. Sau đây bấm cái biểu tượng này thì sẽ là xuất file để cắt này. Nhấp vào một cái nó sẽ hiển thị lên nè. Ok, di chuyển chụp vào đây thì nó sẽ hiển thị nè. Ở bên này á là nó chỉnh lửa và tốc độ của cắt và khắc. Đây là Erwin là tốc độ khắc. Power lửa 16, lửa của tốc độ khắc nha. Và dưới này là lửa của tốc độ cắt. Đây là cut này là cắt nè, tốc độ 25 nè. Power là lửa đang để 20 nè. Đó, cái này tí nữa mình sẽ hướng dẫn chỉ chỉnh cái tốc độ và lửa sau. Đó, rồi chúng ta sẽ di chuyển giống như bên kia vậy, di chuyển đi đâu thì cái đầu máy sẽ chạy đó. Chúng ta canh rồi cắt thôi. Ok. Sau khi định vị xong xuôi ok hết rồi thì bấm out nè, output là cắt nè. Cái này mình không gắn máy nha. Rồi là xong thôi, tự động nó chạy. Rồi muốn cắt tiếp lần nữa thì có bỏ nguyên liệu vào cắt. Đó, cắt xuất file, cắt file. Rồi tiếp theo á là mình sẽ cài đặt chỉnh cái tốc độ. Ví dụ mặc định thì nó sẽ lưu là như vậy rồi, thì bây giờ ta sẽ chỉnh. Bây giờ bấm lui ra nè, lui ra thì trở về cái giao diện trước nè. Đó. Thì ở mục này chúng ta sẽ chỉnh lửa, setup ở trong phần open này. Đây, nó lên cái giao diện này thì chúng ta sẽ chỉnh lửa và tốc độ. Ở đây chúng ta chỉ quan tâm nè. Đây là lửa nè, layer power nè. Rồi chúng ta tăng là giảm lửa xuống nè. Bây giờ lửa đang là để 20 đúng không? Mình sẽ giảm xuống với cái lửa tương ứng vừa cắt vừa đủ đất là được. Ví dụ 13 đi. Còn bên này là cắt nè, tốc độ cắt nè. Tốc độ cắt nè. Thì chúng ta đang để là 25 nè. Muốn giảm thì giảm, mà muốn tăng thì tăng. Mình để 25 là thấy hợp lý thôi. Thì mình canh máy của mỗi người nó khác nhau nha. Đó, tốc độ và lửa. Còn bên này thì tốc độ này là của phần khắc, Goma, DJ. Lửa của phần khắc, màu đỏ là khắc, màu xanh là cắt. Còn này Roma là cái gì mình cũng không rõ nữa.
mềm này chúng ta còn khá mới. Rồi chỉnh OK thì chúng ta bấm nhấp vào Open này. Chúng ta chọn lại file này, import này. OK này, xuất file này. Nhìn thấy lửa nó đã giảm xuống 13 rồi ha, lửa đã giảm xuống 13 này. Noma là cái phần này 200 mili trên giây gì đó, tốc độ cắt thì vẫn là 25 nè. OK, đó là phần cài đặt chỉnh lửa và chỉnh tốc độ, di chuyển file và cắt thôi. Cắt thì đây, là cắt. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn ở cái giao diện này một chút nữa, đó là thu nhỏ lại. Còn bây giờ ở cái bảng này chúng ta, cái phần mềm này nó cũng giống như tương tự như Corel vậy, khi nào xuất file nó lên cái giao diện kia. Bây giờ ở cái phần mềm này chúng ta sẽ lấy file từ bên ngoài vô cũng được. Ví dụ chúng ta nhấp vào chữ file này, Open này. Open. Rồi chúng ta sẽ lấy file cường lực. Ví dụ như cái file Corel này không biết nó hỗ trợ định dạng không. File Corel thì nó, cái này anh em muốn xài mà file Corel anh em phải đổi cái đuôi nó qua nha, đổi nó qua một trong những cái đuôi này là được. Thông thường thì mình sẽ DTF thì nó đọc được nè, ở đâu DTF để coi nó hỗ trợ những định dạng file nào.